cả anh chị ạ. So good morning, good afternoon, good evening everybody around the world in the webinar special Zoom today. Today very special because today we have a chance to interact, to have some update new and interact with the management team from the company. And I'm so lucky to be in this business about 9 months ago, and also after 7 months I have a chance to come and to come to Sweden and Finland to have a chance to meet all of the management team, especially like all the people on the management team here. And I'm so lucky because what? Because this company is with a dedicated founder, management team, and the way we do business, the way we roll out the projects, totally different. So whatever the company mentioned, promised, they deliver. Each one of our, our mission, vision of the company. And here's a couple of photos, a couple of pictures. My wife Tiffany and I will be with the company for the last trip in the middle of August and October. And we're so welcome, we're so happy, so we're honored today. All of the key people, management team from the companies, they participate with us today. And so let's start the meeting today. And please hold on your questions at the end of the webinar, and we have a chance to ask the questions and have an answer from the management team. Okay, hold on your question, or you can write on the chat during the updating. Yes, hello, Aris, Chen Arik, Nico, Chen, Turkey, and all of management team. And we're so glad to have you here. So please, let's start with the Chen. Are you there? Yeah, I am, but I think Nico is going to start the call, Simon. I wrote that to you in chat. Okay, I got it. So Nico, because we're so happy to have you a couple of times with us, especially with so many years experience in international business, different industries, especially for the network marketing, and especially like 11 years in Asia, Hong Kong, and Philippines. So we learn a lot from the many, the lesson sharing and how you miss the Bitcoin and how the action we need to do. We appreciate that. So today, we hand over to you. Allow me, because a lot of Vietnamese here, so allow me to start somehow to translate into Vietnamese key point. Rất là happy hôm nay anh chị, bởi vì tất cả những người sáng lập của tập đoàn, rồi quản trị điều hành mà anh chị nhìn trên mấy bức tranh đó, cái bức tấm ảnh đó, là có dịp vợ chồng Simon gặp họ tại Phần Lan và Thụy Điển trong giữa tháng 10 vừa rồi, sau hơn 7 tháng mà làm tham gia, và khẳng định thêm một điều nữa tại sao Simon tin tuyệt đối, bởi vì cái tầm nhìn, cái quyết tâm của ông Ari, người sáng lập ra, và cách ban điều hành cũng như cái cách đi độc đáo khác biệt mà chưa từng thấy trên thế giới chị. Nên để họ đã tạo được một cái nền tảng rất tốt về pháp lý, về công nghệ để đi rất xa. Hôm nay chúng ta sẽ từng bước chúng ta sẽ nghe những cập nhật, rồi anh chị giữ những câu hỏi có thể đánh trên group chat, cuối cùng chúng ta sẽ trả lời anh chị hỏi đáp. Người đầu tiên xin mời là Nico, ông đã phụ trách tư vấn cho cái quỹ đầu tư mạo hiểm của mình. Nico, hand over to you. Thank you so much for being with us. Hello, everybody, and I'm so happy to see you in large numbers today for attending this management team meeting. Vâng, tôi chào các bạn. Lần nữa tôi rất là vui bởi vì thấy rất nhiều các bạn trong cuộc Zoom hôm nay với cái management team tập đoàn, cái ban điều hành của tập đoàn. We are so excited about this day. Chúng tôi rất là hào hứng, rất là hưng phấn cho cái ngày hôm nay.
This is a unique opportunity for us to just being part of you and part of us together. Rất là cơ hội khác biệt, đặc biệt lắm, độc đáo lắm, bởi vì chúng ta là một phần của nhau. Các bạn là một phần của công ty là một phần của các bạn. We want to answer your questions about this business, what has been in your mind, and give you like vision so that you're not alone. We are there with you every day. Vâng, các bạn có thể đặt những câu hỏi, những câu hỏi với công ty, cũng như chúng ta cùng nhau chia sẻ những cái tầm nhìn, sứ mệnh của công ty. Có nghĩa là chúng ta luôn luôn lúc nào cũng sát cánh bên các bạn trong mỗi ngày hết. Yes. First, I will go through a little bit about this meeting and how is that going to go. Dạ, tôi sẽ đề nghị cái nội dung của cái cuộc họp hôm nay và các nội dung gì cần phải làm, cần phải trao đổi trong bữa nay. We have here today complete management team with you. Hôm nay tất cả những cái người mà trong cái ban điều hành của tập đoàn đều có mặt ngày hôm nay để cùng chia sẻ cập nhật với các bạn, làm việc với các bạn. First, I will be talking a little bit about our business. Đầu tiên tôi sẽ nói về cái dự án, cái business, cái doanh nghiệp của chúng ta. And then I will pass the torch to Janne Koho, our Chief Security Officer. Vâng, và dĩ nhiên là cùng phối hợp với tôi là ông Chen Arit, người mà coi như là giám đốc, người phụ trách về công nghệ của tập đoàn. After Janne will be Jyrki Rintanen, our Chief Operations Officer, giving you a little bit insight of his world and about what he does at the moment. Vâng, sau đó là Chen là người coi như là Chief Operations Officer, là người mà quản lý điều hành bên trong á, sẽ trao đổi cho chúng ta biết cái chuyện gì đang xảy ra. Then after that, Jan-Erik Newman, our Chief Technology Officer, will go through a little bit about what will happen about our presentations and how you can utilize that in your own business. Vâng, tiếp tục Chen sẽ ghi dạ, coi như là có những cái nội dung, những cái tài liệu để chúng ta hiểu và bạn dùng cái đó để trong doanh nghiệp phát triển của mình như thế nào. And in the last, of course, our founder, basically our father behind this business, is going to talk about all of those things that has been bothering you and go through a little bit of those things, that where is our future going to be. Vâng, và cuối cùng ngài Ari là người mà sáng lập của tập đoàn, người mà đạo diễn đằng sau, cái người mà đằng sau của cái dự án này, công ty này á, sẽ cập nhật chúng ta cũng như là những cái gì mà hỏi đáp và là những cái hướng đi của công ty ở tương lai. So let's start this meeting on my part. Vâng, đầu tiên là cái phần của tôi. Yes, please. So everybody knows that we are doing our own business. Tất cả mọi người đều biết chúng ta đều làm cái dự án của chúng ta, cái doanh nghiệp của chúng ta. But this is a business that you don't have to do alone. Nhưng cái doanh nghiệp này á, bạn không phải là người làm việc một mình được. Bạn không cần phải làm việc một mình. We are working on this together, you and me. Chúng ta làm việc với nhau, các bạn và tôi. We are helping you to do your business. Chúng tôi giúp các bạn để phát triển doanh nghiệp của các bạn. We are helping you to succeed, to be more. Và giúp các bạn để mà thành công hơn nữa. But there is also your part, what you have to do. Và dĩ nhiên bạn phải có cái phần của bạn cần phải làm. As this is called network marketing. Vâng, cái đó đều gọi là gì? Phát triển cộng đồng, network marketing. It's only thing that you have to do is network with your friends and family and people that you know. Việc của mình duy nhất làm là gì? Kết nối những người mà mình biết, bạn bè hay là người thân trong gia đình của mình kết nối như thế gì? We talk to them every day anyway. Mình cũng có cả mỗi ngày mình cũng giao tiếp với tất cả mọi người, đúng không ạ? So we just sit down with them, give them an opportunity about this business and its possibilities. Mình chỉ ngồi với họ thôi, cũng chia sẻ cái cơ hội này và những cái khả năng có thể xảy ra.
And they will do the decision. Do they want to work with us or not? Và để cho họ quyết định, họ sẽ quyết định họ cùng làm việc với các bạn, với chúng ta hay không. Because it's also the decision if they want to succeed in their life or not. Và dĩ nhiên đó là quyền quyết định của mỗi người, họ muốn thành công trong cuộc sống hay không. There is always, like you see in an image in front of you, there is three stages of life. Và lúc nào trong cuộc sống nó cũng có những cái tương tự cái ba cái giai đoạn trong cuộc sống, trong cuộc đời của chúng ta. When you are growing up, you're always talking about when I'm going to be older, I'm going to do this and that. Đó có lẽ là khi mà chúng ta trưởng thành, bắt đầu lớn, trưởng thành lên, chúng ta cũng có cái đứa bé đó, chúng ta lúc nào cũng muốn sau này lớn lên tôi làm được cái gì đó. When I graduated from school, I will go to work and be successful. Cũng như tôi muốn là gì, khi nào đó tôi tốt nghiệp, tôi làm việc gì đó và được thành công, và phải thành công. When I get a promotion, I will get more money. Khi mà tôi được thăng chức lên thì tôi lại được lương, thêm tiền, thu nhập. When my children are old enough, I will have more money to spend on me. Và khi mà con cái bạn mà trưởng thành lớn hơn thì mình lại có nhiều tiền để dành cho mình. But that time flies away so fast. Say again, But that period of time flies away so fast. Và những cái giai đoạn như thế, những cái giai đoạn, những cái thời điểm như thế, những giai đoạn như thế nó trôi qua rất là nhanh. Soon enough we are saying, but it was, I would have been successful, but this and this happened. Và sẽ có lúc chúng ta nói nhưng đáng lẽ tôi thành công hơn, nhưng mà tôi chưa đạt được những đó. I would have taken a part of that business, but I was in a school or I was in a bad state of life. Đáng lẽ tôi nằm trong cái doanh nghiệp đó, nhưng lại đang ở học hoặc làm cái gì đó trong cái giai đoạn xấu trong cuộc đời, nó không tốt trong cuộc đời. And when we start to tell ourselves that it's okay to say but, the time flies again fast forward. Và chúng ta thường hay nói là nhưng phải chi, nhưng mình hay nói cái hoài. And we might be already grandpas and grandmas. Và khi mà mình cứ nói nhưng hoài, cái cuộc đời thời gian nó cứ trôi qua, cuộc đời chúng ta có thể thành ông nội hoặc bà nội rồi, ông ngoại hoặc bà ngoại rồi. And we are sitting at home thinking about only if. Và bắt đầu mình ngồi ở nhà, bắt đầu mình lại nghĩ về phải chi nếu như phải chi nếu như trước đây. If I would have taken part of that business, or if I would have taken that chance, I would not be here right now. Mình lúc đó mình nghĩ là phải chi ngày đó mình nắm bắt cơ hội làm kinh doanh, phải chi mình nắm bắt mình làm một cái gì đó, thì bây giờ nó khác rồi. So like you and me, all of us are good of making excuses to ourselves. Bạn cũng như tôi cũng như các bạn, thường hay có những biện hộ, có những cái lý do, nhiều cái lý do, rất nhiều cái lý do để không làm cái này cái nọ. We are very good of lying to ourselves. Mình cứ cho cái lý do mà có biện hộ trong cuộc đời của mình. So we have to become now people, which are saying now when I have a chance, I have to do this. Nhưng chúng ta cần có những cái quyết định là tôi phải trở thành cái người của bây giờ, có cơ hội chúng ta phải nắm bắt thành hành động. Now when not all of my friends are part of this business, I have to talk to them. Có nghĩa là ngay bây giờ những người bạn mà chưa có nằm trong doanh nghiệp này, tại sao mình không chia sẻ với người đó? Now when my friend is down, I have to help him to bring him with me to this business. Và khi những người bạn mình thất vọng, hay là những người bạn mình chưa thành công trong cuộc sống, hay là nó bị xuống anh chị trong doanh nghiệp đó, tại sao mình giúp họ ngay bây giờ để họ vượt dậy? And eventually our life and their lives will be better. Và cuộc sống của chúng ta, cuộc sống của những người bạn của chúng ta sẽ được tốt hơn. So this business, like we talked before,
is like owning a McDonald's or 7-Eleven. Cái doanh nghiệp này giống như chúng ta đã nói, nó giống như McDonald's, giống như là những cái McDonald's thức ăn nhanh á, hoặc là cái tiệm bán 7-Eleven, nó là tiện ích anh chị, tiện nghi á. If you are an owner of 7-Eleven or McDonald's, you are not telling that I can't get customers because I have this and this reason. Nhưng nếu mà bạn là người chủ của McDonald's hoặc là người chủ của 7-Eleven á, mấy cái tiệm mà mua cái chuỗi tiệm mà tiện ích, mua sắm tiện ích, bạn không thể nói cái câu chuyện là tôi không có khách hàng được. You are saying, God damn it, I will do everything that I can to get everybody around me to come to my shop. Nếu bạn là những người chủ McDonald's, 7-Eleven á, bạn sẽ nói là gì ạ? Tôi sẽ làm bất kỳ một cái gì đó, bất kỳ cách nào đó để đưa những người khách tới cái tiệm của mình, đúng không ạ? And this is just what you are going to do now. Bring everybody join your business. Đó, chúng ta cũng như thế. Cái suy nghĩ chúng ta làm của chúng ta phải ngay bây giờ này, chúng ta phải giới thiệu cho tất cả bằng mọi giá, đưa mọi người vô biết cái doanh nghiệp của mình chứ. And rest of your life, you will earn what they buy, use, or accumulate money from this business. Và suốt cuộc đời của chúng ta, một lần chúng ta giới thiệu thôi, những người đó là thành viên rồi, họ mua sắm cái gì đó, chúng ta được một phần, chia cái lợi nhuận, chia cái dòng tiền, cái phần thưởng cho tất cả những cái mua sắm của họ suốt cuộc đời của mình khi mà họ chẳng còn mua. And that is just what we do. We just repeat. Vâng, đó là cách chúng ta làm á, chúng ta cứ lặp lại những điều đó. Same as what the owner of McDonald's does. Và cũng như là McDonald's hay là 7-Eleven, họ cũng làm như vậy thôi anh chị. Làm thế nào đưa khách tới, tìm khách mới, giữ khách. They are not happy to have just one customer. Chắc chắn những cái tiệm McDonald's hay là 7-Eleven đó, họ không có vui nếu mà họ chỉ có một người khách thôi. They want to get all of the customers that they can. Họ muốn tất cả có thể có được nhiều khách hơn tất cả khách nếu họ có thể. Same you have to do for your business. Và tương tự thôi, chúng ta muốn xây dựng cái doanh nghiệp này thì bạn cũng phải có cái tư duy về cách làm như vậy anh chị. Đưa tìm người mới, đưa khách mới vô. So you have to become to be now person right now. Bạn cần phải trở thành cái người, cái tư duy, cái suy nghĩ bạn phải trở thành cái ngay bây giờ, làm là làm ngay bây giờ. Now people. And we will help you do that. Và chúng ta cũng sẽ cùng nhau giúp các bạn làm điều đó. This day today is one of those steps forward in your business. Và hôm nay là ngày đặc biệt, một trong cái bước rất quan trọng để giúp cho các bạn phát triển doanh nghiệp của mình. I am so excited to be part of this day and part of your business. Và tôi rất là hưng phấn, hào hứng trở thành một phần của cái ngày hôm nay, một phần của doanh nghiệp của các bạn. Now it's time me to transfer this torch, this presentation torch to Janne Koho, our Chief Security Officer. Và đây là điểm của tôi để tôi mời ông James là người COO phát triển James Koho á, trên màn hình anh chị. Chief Security Officer là người mà phụ trách về cái bảo mật của công ty. Yes. Janne is going to tell you that you don't have to ever be worried about this business because he's taking care of that you are safe. Và các bạn, ông sẽ chia sẻ cho chúng ta hiểu những cái mà các bạn sẽ không lo về cái business này, bởi vì những cái gì nằm cốt, những cái gì mà cốt lõi họ đã tính toán trước và công ty đã làm cho tốt, cho bảo vệ bảo mật tốt hơn cho các bạn. Janne, welcome and share your vision for the future as well. Yeah, ông mời anh Chen ạ. Thank you, Mika. Thank you. Thank you very much and greetings from Scandinavia. My name is Janne Koho and I work in this project as Chief Security Officer. Xin chào tất cả các bạn, tôi ở vùng Scandinavian, cái vùng mà bên Bắc Âu anh chị, cái khu đó đó. Và tôi rất hạnh phúc, rất vui là làm việc với tập đoàn công ty với vai trò của cái người mà giám đốc về bảo mật thông tin. Yes. It is on my responsibility to see that all the server environments and everything are done in such a way that you can feel to be safe. Và tôi rất là hạnh phúc, hạnh phúc để mà chia sẻ với các bạn là những cái gì mà chúng ta đang làm đó,
để giúp cho các bạn là trong một cái hoạt động doanh nghiệp một cách là an toàn và bảo mật tuyệt đối. And I'm really happy that all the management in this team is from Scandinavia. As in Scandinavia, we do what we say. Và tôi rất là vui bởi vì tất cả những cái người ban trong điều hành của tập đoàn mình á, họ đều xuất phát từ cái Scandinavia, tức là dùng Bắc Âu đó chị, mà họ cái phong cách, cái cá tính của họ đó là họ nói và họ làm. As I work for the security, it's also in my best interest to know with whom I'm working with. Dạ vâng, tôi là làm cái người là làm trong cái lĩnh vực mà bảo mật thông tin. Bảo mật thông tin tôi rất là muốn biết tôi làm việc với ai. Đó, bởi vì cái đó rất là quan trọng. Yes. And all the management and our partners have passed a really tight scrutineering, and which I'm very happy. And as Simon is our partner, he has passed also. So we are really excited that we have a secure environment created for all the members. Vâng, thì tất cả người trong ban điều hành, tôi rất là vui là trong đó thậm chí cũng Simon là một trong những người nằm trong cái chúng tôi xem như là partner của chúng tôi á, là tất cả đều rất là tâm huyết cùng phát triển với tập đoàn tất cả mọi cái như thế này nè, nên mình phải bảo vệ được tất cả những thành viên trong cái câu lạc bộ của chúng ta, của công ty của chúng ta. Yes, it is our most important thing to keep our promises. Whatever we promise to the community, we will deliver. Và một trong những điều cực kỳ quan trọng là những cái gì mà chúng ta hứa, tập đoàn hứa gì ra bên ngoài đó, phải giữ được cái điều hứa đó, lời hứa đó. I could tell a lot about security, but then it wouldn't be secure anymore. So I stop my part here and give the next speaker, Mr. Jyrki Rintanen, the word. And I'm really happy that I was invited here, and I will wish everybody the best of the success and really keep my thumbs up for you guys to work hard and earn real serious money. Thank you. Thank you so much, Chen. Dĩ nhiên là về security thì cả một cái vấn đề rất là dài, nhưng mà tôi nói với tôi tự tin với các bạn rằng là các bạn được cái bảo mật rất là tốt từ trong công ty. Đấy thì cái phần kế tôi muốn giới thiệu ông Cherky, một trong những người mà trong ban điều hành, để chia sẻ thêm các bạn thêm những cái bước sắp tới ạ. Thank you so much, Chen Koho. Thank you. Security very important. Yes, thank you. Yep. So, Jackie, hi Simon. Hi Simon, how are you? Yeah, thank you. Nice to see you. Nice to see you again. I'm so happy. It's been a while. Yeah. It's been a while, really. Yeah. Do you hear me well? Yes, we can hear you well. Okay, perfect. So thanks, Janne and Mikko. You had it. You had a good presentation and good topics, how to say. And from my point of view, I would like to share a couple of words about venture capital pool. Okay. Vâng, tôi cảm ơn ông, tôi rất cảm ơn Mikko với lại ông Chen, dù là cái bài chia sẻ rất là ngắn nhưng mà nó xúc tích và đi vào nội dung. Vâng, thì phần của tôi sẽ chia sẻ với các bạn là về cái quỹ đầu tư mạo hiểm venture capital pool. Yes. Okay. As you may have seen, we have already launched the venture capital pool, and the first couple of investments have been made for the companies, which you, I hope, all are aware of. Vâng, chúng ta đã biết cái quỹ đầu tư mạo hiểm VCP Venture Capital Pool đã được thành lập, và những cái quyết định đầu tiên mà đầu tư cho ai đã được ra quyết định rồi. Các bạn cũng đã biết một vài cái tên đó rồi. Yes. As you who have ever been investing something, so you understand that this is not a one-night shot. It's a long-term commitment and dedication to work with those companies, and I'm happy to announce that the management team of those two investment companies, they are working pretty hard, and they are doing their best to give the best of the skills to the services what they provide. Vâng, khi mà chúng ta nói cái quỹ đầu tư mạo hiểm đó, venture capital pool đó chị, đây khi mà chúng ta đã quyết tâm vô làm thì
thì đây không phải là một cái đầu tư mà ngắn hạn, mà cái đó là một cái cam kết để mà cùng đồng hành, cùng làm rất là lâu dài, long term capital, long term đó, commitment, tức là cam kết để làm việc rất lâu dài. Và cũng coi như là cũng chia sẻ với các bạn là hai cái ban điều hành, những cái hai cái đầu tư mà chúng ta cái ban điều hành đó họ rất là tâm huyết và họ làm việc ngày đêm để mà đưa cái gì tốt nhất cho cộng đồng của chúng ta. Yes. In that end, things are running smoothly, and I hope in the nearest future they are ready to announce the new services, rebranded services with state-of-the-art software. Và họ đang tập trung làm việc rất là cực lực anh chị. Và tôi hy vọng là một thời gian ngắn như họ sẽ công bố ra những cái sản phẩm mới của họ, nó làm như thế nào để mà về công nghệ, về sản phẩm của họ. But what I would like to point out is that we still need you and all of you to help our venture capital pool to grow. Và một điều mà tôi muốn cũng nói lại là rất cần các sự hợp tác của các bạn trong cộng đồng của chúng ta để giúp cho cái quỹ đầu tư VCB này nè nó tăng trưởng lên anh chị. The more our community members can get people to join us, invest in venture capital token, the more we can do, and the more we can spread our word. Vâng, thì cộng đồng chúng ta càng có nhiều người tham gia, cùng càng phát triển, càng cái số tiền trong cái quỹ đầu tư như thế thì chúng ta sẽ làm được rất nhiều điều. So like Mikko here before already noticed that this is the way how we should change our mindset and do things differently so that we achieve the goal. Dạ vâng, với cái Mikko xuất hiện ở đây cùng với chúng ta đó, chúng ta cần phải thay đổi cái suy nghĩ. Chúng ta cần phải thay đổi suy nghĩ về cách làm để chúng ta cùng nhau để mà đạt được cái mục tiêu chung. And so there are many things what I can explain about venture capital pool, but I think last time some of you were with us and we went through about the process and all of this stuff. So it's not necessary to talk about that, but these are the latest news updates from the venture capital pool, and I would like to thank you. And it was a pleasure to be here with you. And now I suppose that it's Jan Erik's turn to give his insight. Thank you. Vâng, thì cái venture capital pool là cũng đã từng giải thích trước đây một vài lần á, cái quy trình chọn nhà đầu tư hay là cách làm như thế nào cũng đã chia sẻ rồi. Tôi sẽ không nói sâu, tôi chỉ nói những cái điểm mà cái quỹ này nó đang phát triển cập nhật nhanh thôi, và rất hạnh phúc để tiếp tục đồng hành và cùng làm việc với các bạn. Bây giờ phần kế tôi sẽ giới thiệu ông Jan Erik để mà chia sẻ cập nhật thêm với chúng ta. Thank you so much, Jurgi, for updating venture capital pools. That's the way to go. Yep. Thank you. You're supposed to say kiitos. That's thank you. Yes, kiitos is thank you in Finnish. Yeah. That in Finland, right? Yes, kiitos. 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 Thank you. Now you speak Finnish. Not kiitos. Well, okay. Good morning, Simon, to you, and good afternoon, everyone in Asia, or good evening. I know it's getting late there. We have 2 o'clock here. Sun is going to go down, and it's extremely cold outside. But luckily, we have this amazing online opportunity that we are doing. Vâng, chào Simon ở buổi sáng. Tôi biết anh ở buổi sáng ở Mỹ nha. Và chào tất cả anh chị ở buổi chiều, buổi tối. Và đúng là chúng ta đang ngồi. Hiện nay bên ngoài nó trời rất lạnh, rất lạnh ở Sư Quỷ, ở Thụy Điển anh chị. Và chúng ta rất may mắn là chúng ta có cơ hội online, làm việc online như thế này. Yes. I'm going to first say that we received some questions from the community through Simon, and we have actually written down all the answers that we will distribute, so Simon also can translate them to your language after this call. Vâng, tôi cũng đã nhận được một cái list câu hỏi của các bạn, các bạn Việt Nam, các bạn quốc tế đó. Và chúng tôi cũng đã trả lời chi tiết từng trong những câu hỏi của các bạn và sẽ chuyển cho các bạn. Các bạn có thể là dịch trên ngôn ngữ của các bạn để cho cộng đồng thành viên hệ thống của mình hiểu được. Cái đó tôi đã để ra rồi. Yes. But
like Jyrki said, and also Jan and Mikko touch base on this business is about us all. It's a community of winners where you can win, earn, and profit, and we do it together. Yeah. So the question you should ask yourself being on this call is, what did I do today, or what did I do last week to make my business grow? Vâng, thì giống như là Mikko nè, Jyrki cũng đã chia sẻ với các bạn á, cái doanh nghiệp này là doanh nghiệp của cộng đồng của chúng ta, cùng xây dựng với nhau, cùng build với nhau, cái community mà. Cái câu hỏi mà đúng ra chúng ta nên hỏi với chúng ta đó, mình đã làm được cái gì từ ngày hôm qua, làm gì được ngày hôm nay, và chuẩn bị làm cái gì đó. Yes. Because it doesn't matter what kind of business you are in, or if you have a job. If you don't go up to your job or do anything with your business, nothing will happen. If you have a job, you're probably going to get fired if you don't show up. Vâng, cái doanh nghiệp này cũng như tất cả những cái công việc khác, những cái doanh nghiệp khác của anh chị. Nếu anh chị làm công ăn lương, anh chị có công việc á, anh chị không show up, anh chị không có bước tới làm việc, anh sẽ bị sa thải thôi, bị đuổi thôi. Mình cũng phải làm việc của mình anh chị. Yes. So never expect more from other people than you do yourself. So if you are a high performer, talk to a lot of people, invite a lot of members to presentations, and really build a team, well, then you can expect the same from others. But if you don't do that, well, you shouldn't expect anything from anyone else. Because people do as you do, they don't do as you say. Probably you know that. It's like with languages, you know, and everything else, they imitate you, whatever you do. Trong cái doanh nghiệp, đặc biệt là phát triển cộng đồng, network marketing anh chị, cái chuyện mình làm cực kỳ quan trọng. Người ta sẽ để ý mình làm cái gì. Nếu mà bạn nói mà bạn không làm thì làm sao mà người ta sao chép, người ta bắt chước bạn được. Nó cũng là một công việc thôi. Mình phải làm anh chị, mình phải perform, mình phải vào cuộc, mình làm như thế thì người ta mới làm giống mình. Yes. About 10 years ago, the Swedish government wanted to privatize the government phone system. I don't know how you have it in Vietnam, but you probably have many phone operators. But so they did what's called an IPO. That means they list the shares, or they offer them to the public. You probably know what that is, Simon, right? Ở Sweden, ở Thụy Điển á, khoảng 10 năm trước đây á, khi mà cái công ty của chính phủ á, của nhà nước á, họ tư nhân hóa cái hãng điện thoại, cái tập đoàn cái công ty điện thoại của họ. Thì cái Việt Nam chắc cũng tương tự, có thể nhiều cái công ty điện thoại, nhưng mà 10 năm về trước á, nó khi mà tư nhân hóa đó là chuyển đổi từ vốn của nhà nước, của chính phủ qua của tư nhân á, nó gọi là quá trình IPO, bán cổ phiếu lần đầu tiên ra bên ngoài. Yes. And they gave promises, you know, over the moon, how big everything was going to get and how great everything was going to get. And they sold the share at a certain price. And I can tell you, still today, 10 years later, the price they sold the share for has not recovered on the stock market. It's still lower than it was 10 years ago. Và thậm chí khi mà họ bán ra IPO á, cách họ nói, họ promise, họ cam kết rồi tất cả là cái diễn ra một cái viễn cảnh nó nhiều, nó lớn. Thế là anh chị biết tới thời điểm này nè, 10 năm sau cái giá mà hiện nay chưa quay trở lại cái giá mà bán của 10 năm trước. Đó. Tức là thấp hơn cái giá mà ngày xưa mua của 10 năm trước. So basically they tricked 1 million shareholders in Sweden to invest in, you know, the government, basically. And so what's the point? What am I trying to say here? Well, what I'm trying to say is that we are going to deliver what we promise, always. That's the fundamental of our business, because that's why we're here, you know, to deliver. But you also have to understand that you have to deliver and contribute. Otherwise, nothing will happen. Vâng, thì cái điều đó nói gì ạ? Tức là cả triệu người ngày xưa là cổ đông mua ở Thụy Điển đó, mua cái cổ phiếu của cái hãng điện thoại, cái công ty điện thoại mà khi nó tư nhân hóa đó, họ suffer, họ không đạt được cái ý như họ muốn.
Cái điều mà tôi muốn nói á, công ty tập đoàn của chúng ta đó là đã hứa cái gì làm được cái đó, promise deliver. Nhưng ngược lại các bạn cũng phải làm công việc của các bạn cùng phát triển với tập đoàn, cùng phát triển, muốn tăng trưởng cái đó, mình phải thực hiện cái chúng tôi hứa chúng tôi làm. Và bản thân các bạn cũng phải là có cái nhiệm vụ của các bạn cần phải làm chứ. Yes. No, the phone company in Sweden, and the reason why they haven't recouped their share price is very simple, because the people who bought the shares are not using their service. They're using competitor service, Tele2, 3, Telenor, and not the government phone company. So ask yourself, if you start your business and it's a hamburger business and you go and eat in every other restaurant but not your own, how much and how good is that? Vâng, anh chị biết đó, là các triệu người mà là cổ đông của cái công ty điện thoại ở Thụy Điển mà lúc mà tư nhân hóa đó chị, bán cổ phiếu ra ngoài á, họ lại không sử dụng dịch vụ của công ty của công ty mình, cái cổ phiếu của mình, mà đi sử dụng những cái công ty ABCD mà giá bên ngoài nó rồi đối thủ nó rẻ hơn. Thì giống như có phải là các bạn tham gia mở nhà hàng mình rồi bạn đi ăn uống nhà hàng khác không à, không quan tâm đến nhà hàng mình. Giống như chúng ta tham gia ở đây rồi chúng ta không có contribute như thế, không làm như thế thì làm sao mà giá trị nó tăng lên được. Yes. And you tell your friends that no, don't come to my restaurant, please go to the other side of the street, they have better burgers. How clever is that? Dạ, giống như bạn là chủ, bạn cổ đông của nhà hàng mà bạn nói đừng có tới nhà hàng của tôi, đi qua nhà hàng ăn cái hamburger ở nhà hàng khác đi, thì làm sao cái đó làm sao mà nó phát triển được khách của nhà hàng mình được. So even if we deliver all kinds of services in the future like we are about to do, I'm just showing you the technology we use with our applications. As you know, we have something called React. You can Google it if you don't know what it is. It's a language. React Native is the name of the apps. So even if we bring out the most beautiful things to everyone, if you are using someone else's service, how good is your business going to grow? Ask yourself that question. Vâng, anh chị cứ nghĩ dù là chúng ta có những cái sản phẩm rất là tuyệt vời cho tương lai gần, công nghệ, ví dụ như những cái gì mà chúng ta nói như là tiền này, thậm chí cái công nghệ nó gọi là React Native, dĩ nhiên là mình chưa hiểu, từ từ mình hiểu anh chị. Nhưng mà cái câu hỏi là gì? Nếu mà cái công nghệ chúng ta đưa ra rất là tuyệt vời, rất hay, mà các bạn không dùng hết, các bạn không sử dụng nhé, thì thử làm sao mà nó phát triển được ha? Các bạn tự hỏi các bạn, chúng ta tham gia một cái kênh một cách mà chúng ta xong sử dụng cái sản phẩm của chúng ta thì làm sao mà nó phát triển được. Our concept is very simple: win, earn, and profit. So if you participate in the game, you can win. Now you can win up to 12 million euros. I don't know if you can do that in Vietnam. I have no idea, but maybe you can. But you can here, 100%, but you need to participate. And if you invite other people, you earn when they also win. And you can earn anyway when they build their team. You can't do that in any other game. You can also profit in our business from inviting people. So this is a people's business and it's your business. So you need to make sure that you are doing stuff here and not expect others to do it. Vâng, anh chị thấy đó, cái nền tảng giá trị cốt lõi chúng ta rất là đơn giản. Bạn có cơ hội bạn tham gia, thậm chí chúng ta được thắng tới cái chuyện mà 12 triệu euro. Không biết ở Việt Nam hay những gì nó có những cái game tương tự không, nhưng chúng ta lại có thứ nhất thắng được 12 triệu, thứ hai đồng đội chúng ta thắng, chúng ta vẫn được chia một phần nào đó. Chúng ta nghĩ là một cơ hội rất là độc đáo, khác biệt. Rồi sao nữa ạ? Chúng ta lại phát triển ra, chúng ta được thu nhập, được cái earning, giá trị thứ hai. Rồi chúng ta lại được profit, được tham gia cái quá trình mà được chia lợi nhuận của bên trong nội bộ và bên ngoài, dự án trong nội bộ, dự án bên ngoài nữa. Đó thì đó là những cái mà chúng ta có thể làm được. Chúng ta quyết định là chúng ta có tham gia không, muốn thắng được 12 triệu euro mà không tham gia cái vé đó thì làm sao mà cái membership đó thì làm sao mà thắng được cái đó. Thì đó là những cái mà chúng ta cùng nhau làm, trực tiếp nhau để làm. Now, the main reason we have created our own currency, as you know, called decent coin or DES,
is because within our own ecosystem and all the services and products we're going to connect to it, we can create the transactional flow, meaning everyone who joins in BIjourdT or buys products in the future, all the commissions generated, we can pay that to our members and merchants. But of course, when they want to retrieve all their money, they can choose to get it in cryptocurrency or like Bitcoin or Ethereum. So that's the reason why we created our own currency, to have our own ecosystem in place, not be controlled by a government or Apple or Google or Facebook, because that's exactly what's happening today in the world. They control the money flow, they control the information flow, and we don't want to be there. It's called decentralized autonomous organization. Vâng, You anh are chị in thấy control. chúng ta đã được thông báo, chúng ta tạo ra cái đồng tiền riêng của chúng ta, cái tiền riêng của trong hệ thống sinh thái của chúng ta. DEG đó. Tại sao? Bởi vì với cái đồng tiền đó, chúng ta connect, chúng ta dùng tất cả những cái công ty, những cái doanh nghiệp, những dự án, những công ty đưa vào nè, rồi những cái người mà bán hàng hóa cái mới trên khắp nơi, và chúng ta được chia sẻ một phần trong cái lợi nhuận của cái đó trên tất cả các nền tảng đầu tư bằng cái đồng tiền của chúng ta, mà không sợ, không liên quan tới chính phủ nè, tiền pháp định của người ta, chính phủ, luật lệ nè, Facebook, Google, Samsung rồi app, cái Google App. Tức là mình được tự do. Anh chị biết bây giờ là tất cả những cái kênh đó, nào là chính phủ, Facebook đó, họ kiểm soát thông tin của chúng ta, họ kiểm soát cái tiền của chúng ta. Chúng ta phải đi một cách này để hợp pháp và tiện lợi khắp mọi nơi. Thì đó là lý do chúng ta tạo ra cái currency này và được dùng khắp mọi nơi. Chúng ta không muốn ai kiểm soát chúng ta cái này đó. Về cái chuyện mà tiền bạc, về cái chuyện thông tin giống như Facebook hay là chính phủ đang làm. Tại sao chúng ta sẽ đi dần tới cái hướng mà DAO á, nó là gì ạ? Nó là tổ chức tự trị phi tập trung. Đó là một cách làm để mà chúng ta đi về hướng đó chị. Yes. And the reason we're using React and what's called React native apps is again because we don't want to be in control or controlled by third parties like Apple or Google, who control the iOS system and the Android system. We build it ourselves, then it can be on any device, anywhere we have an internet connection in the world. And no one can shut you down or shut us down or shut it off. That's the beauty. Một trong những cái đẹp nhất, rất tuyệt vời đó, cái technology React native đó, là gì ạ? Chúng ta sử dụng một cái công nghệ riêng của chúng ta, không bị phụ thuộc vào iOS, Android, Apple, Google, chính phủ. Có nghĩa là chúng ta hoạt động khắp mọi nơi mà không sợ cái chuyện mà người ta shut down, người ta muốn tích thì người ta đóng lại của mình. Đó, mình vượt qua tất cả đó bằng cái công nghệ riêng của mình, cách làm riêng của mình. Yes. I know Apple actually shut down some major apps because they I don't know what they were doing. They had some argument, but suddenly I think the Twitter app was gone for a few days. I mean, it's insane how powerful you are as a company. You push a button and then it disappears for everyone. That's never going to happen with us. It can't happen because we control it ourselves. And eventually, in a decentralized autonomous organization, we also will have a decentralized internet. Then no one can control it except us, the members and the people. Free will. Tôi biết ở Apple nó có những trường hợp những tập đoàn lớn, công ty rất lớn đó, ông nói cái tên gì đó chị, là tự nhiên một ngày đẹp trời là họ nhấn cái nút, họ delete người đó ra, không cho người ta tham gia nữa. Không những là thiệt hại uy tín tất cả một cái, họ có quyền họ làm vậy chị. Còn xin thưa, không ai làm được cái gì trong cái hệ thống của chúng ta hết. Bởi vì cách xây dựng công nghệ cũng như là cái decentralize của DAO là thành sau này decentralize, tức là phi tập trung của internet thì không ai có quyền can thiệp vô mà shut down, mà đóng cửa của chúng ta hết á. Cộng đồng chúng ta quyết định cái này. Yes, that's important. So important. It is super important. It's everything. And again, I want to thank you for giving me the opportunity to speak here. I'm going to turn over the call to our founder, my dear friend, who has been instigating all of this and what we are doing.
where we're heading. He's going to share some visions about where we're heading, and wish you also Merry Christmas, because I know it's Merry Christmas and Happy New Year, even though it's different somewhere. In China, I think they have New Year in February, but anyway. So please, I hand over it to Ari Heimonen. Vâng, thank you. Cảm ơn tất cả các bạn lắng nghe những cái một số cái cập nhật của phần của tôi. Vâng, cái Noel, Giáng sinh sắp tới, có thể là ở mỗi quốc gia nó khác nhau. Như ở châu Á thì đầu tháng Giêng gì đó, Tết âm lịch nhưng mà những ngày lễ lớn cũng bắt đầu sắp tới rồi. Chúc các bạn đón nhận cái mùa Giáng sinh, ngày nghỉ lễ lớn này hạnh phúc với gia đình. Tôi sẽ mời ông Ari Heimonen là người founder, người sáng lập, CEO của tập đoàn, để tiếp cái phần sau để chia sẻ với các bạn những cái tầm nhìn, những cái của tập đoàn, của công ty của chúng ta, người mà sáng lập, người mà kiến tạo tất cả đằng sau của tất cả những cái gì chúng ta đang làm. Thank you so much, Janari. Great to know the technology and on cap in the company do, and we control our business, not other people doing that. Thank you so much for updating that. Especially we need to do our job. Thank you. So welcome, Ari. Hand over to you. Thank you. All right, thank you, Simon. It's a pleasure to be here. Cảm ơn Simon, rất là vui có mặt ở ngày đây với các bạn. And really nice to see you all. It has been a while. Hết tất cả các bạn ở đây. Yes. Yeah, we've been working behind the scenes, and you know, I've heard some rumors circling around that I'm losing my hair, but I can confirm I still have some left. Vâng, chúng tôi làm việc rất cực lực đằng sau, behind the scene, tức là phía sau hậu trường, anh chị, rất nhiều cái để làm. Và tôi cũng nghe có cái viewer nó nói là tôi chuẩn bị rụng tóc hết, nhưng mà hy vọng là tôi vẫn còn tóc như các bạn thấy nè. Yeah. Well, when it comes to our community, it's the core idea of our community is that we build it together and share the benefits together. Vâng, chào mừng lần nữa tất cả các bạn, các anh chị đã tới cái câu lạc bộ của chúng ta. Và cái mà xuyên suốt đó, tức là chúng ta xây dựng cùng với nhau và cùng cái quyền lợi, cùng nhau để gặt hái những cái lợi ích của nó. It is a fundamentally different model than any traditional MLM where your earnings comes only the results that you are building with your own team. Vâng, nó khác với những cái mô hình mà phát triển network cộng đồng bên ngoài nhiều lắm. Bởi vì bên ngoài có những bạn chỉ đạt được những cái kết quả của bạn cho bạn xây dựng từng cái hệ thống của bạn thôi. Our core product has been the LuckyDozens game that we all play together. We have made some enhancements for this by lifting the jackpot to 12 million, and at the same time to make some changes and enhancement of earning part alongside. Dĩ nhiên cái sản phẩm đầu tiên của chúng ta là LuckyDozens á, chúng ta đã có những cái cập nhật như các bạn thấy đó, là có những cái phần thưởng lên tới 12.000 euro cho một cái giải khác đó, thì chúng ta đã cập nhật cải thiện tốt hơn những cái chính sách khác liên quan tới cái này. Yes. So we keep on developing that part as well in future. Và tiếp tục vẫn phát triển dựa trên những cái nền tảng đó để mà phát triển tiếp anh chị, có những cái cập nhật, có những cái cải thiện tốt hơn trong tương lai. As Jürgen has been talking about our venture capital pool, it is actually the first extension to our offering that will allow us to operate outside the community like any traditional marketing company. Vâng, anh chị thấy đó, cái venture capital pool, tức là quỹ đầu tư mạo hiểm á, là một trong những cái mà để cho phép chúng ta coi như nối kết vòng tay ra bên ngoài cái cộng đồng, cái member only của chúng ta. Nó giống như tất cả những cái công ty mà marketing bên ngoài như thế. Through that we can bring money we can bring money outside of the community to be shared among our members and in the community. Và cái điều đó chúng ta là có thể là huy động vốn không những bên ngoài cộng đồng mà bên ngoài để tham gia trong cái quỹ đầu tư của mình. This model we have created will remove all limits of how big or how fast we can grow.
Đó, cái mô hình của chúng ta làm để cho chúng ta có khả năng chúng ta phát triển cực kỳ nhanh nha, rất là nhanh, to, rộng. In practice, it means that you can promote our community fully through these companies in the venture capital pool and benefit out of everything you do, meaning when you bring new customers and when the companies are starting to make profits. Vâng anh chị, chúng ta có thể dùng cái website á, cái thông tin của venture capital pool một cách độc lập, có thể giới thiệu ra bên ngoài để mà mời tất cả những người bên ngoài như thế, thì nó sẽ làm tăng cái giá trị, và nó sẽ những dự án, những công ty nó đưa vô, nó sẽ làm tăng cái giá trị đó, cho những người mà chúng ta có thể giới thiệu ra bên ngoài cộng đồng của chúng ta. It also removes all limitations when it comes to regulation and those kind of things, since you are then promoting the companies that are doing international business that is not under any license requirements. Vâng, và cho chúng ta, ngoài cái chuyện mà chúng ta giới thiệu, chúng ta được những cái quyền lợi là nói rồi nha, nhưng mà cái venture capital pool là một cách mà nó vừa hợp pháp, vừa giới thiệu khắp nơi, cho khắp nơi trên toàn cầu cách doanh nghiệp nó làm, nó không sợ cái hành lang pháp lý của ai đó. Đó là cách mà chúng ta có thể giới thiệu venture capital pool khắp mọi nơi. This model we are now creating and building, it makes it possible to earn much more and much faster than basically any other company on the market. But still the business is built by us and we are here together. Và cái venture capital pool, cái mô hình đó anh chị, nó sẽ giúp cho chúng ta xây dựng rất là nhanh so với các nơi khác, bởi vì mình có cái công cụ, mình có cái công ty, có sản phẩm mình giới thiệu ra bên ngoài đó, và dĩ nhiên chúng ta cần phải làm việc với nhau để phát triển cái điều này. As you all have seen, Jan Erik has already lost his hair, and that's because he has been trying to make it as easy as possible to our members to be successful in our community. Vâng, các anh chị thấy ông Giang Erik là người CTO, giám đốc về công nghệ, ông bắt đầu ông rụng tóc rồi đấy, bởi vì ông làm quá nhiều thứ, ông làm thế nào để đơn giản nhất cho tới tay người tiêu dùng đó, trong cái lập trình nào tất cả những chiến lược đi. Yeah. But the reality is that actually only thing that you are required to do is to build your team, bring more people to our community, and from there we will take care of everything. Và dĩ nhiên cái nhiệm vụ của các bạn cùng với chúng ta đó, cùng với chúng tôi đó, các bạn phải mời khách được, có người phát triển với cộng đồng, phải có cộng đồng, thì đó là cái nhiệm vụ của networker của các bạn. Còn sau đó chúng tôi sẽ làm cái phần của chúng tôi, rồi cái phần để mà để cho nó làm tạo giá trị như thế nào đó, nó tăng trưởng nhanh, lớn, rộng, đem lại giá trị. Nhưng cần các bạn phải làm việc của các bạn, cái nhiệm vụ của các bạn để đưa người vào. We are building the new ecosystem here, and that's a big task to do. It means that it will not happen overnight. It requires us all to give our best to build it up. Vâng, chúng ta đang làm một cái dự án, một cách làm nó khác biệt hết anh chị, nó cần có thời gian, và cái đó là cái mà chúng ta cùng xây dựng mỗi ngày để cho cái mục tiêu xây dựng cộng đồng trong cái dự án, cái mô hình độc khác biệt của chúng ta. We as a management team and basically everyone that is working here has been working 7 days a week here, and we of course continue to do so. Cái management team này làm việc rất là cực lực, 7 ngày một tuần luôn anh chị, và tiếp tục làm theo cái tốc độ như thế. Yes. And of course those who believe our community will get most out of it when it's all done and roll out. Và dĩ nhiên ai thành viên nào trong cái cộng đồng của chúng ta mà tin làm việc cực lực đó, tin vào cái này làm việc tốt đó, kết quả đó thì được tưởng thưởng rất xứng đáng. I have been negotiating with so many possible future partners in our community, and there are so many things to boiling behind the scenes. Bản thân tôi cũng làm việc rất nhiều cái tiềm năng đối tác lớn trong tương lai, trong cái dự án của chúng ta, và có nhiều cái điểm mà đang tiếp diễn, đang diễn ra.
we are going to be extremely successful. But it's basically after we release our BIjourd business in our pool. It's only after that that we are able to start out roll out things that we have in place already. Vâng, chúng ta sẽ rất thành công anh chị, rất thành công, tôi tin vào điều đó. Và đặc biệt là sau khi mà chúng ta roll out, chúng ta đưa vô cái đấu giá đó, BIjourd đó, anh chị, thì rất nhiều thứ có thể là kết nối làm việc và triển khai sau khi cái website đó, cái công ty đó được đưa vào. Naturally, those who have been believing us as a community and building huge team for them will benefit most of those things to be released. Và những thành viên, những thủ lĩnh nào mà tin vào dự án này cùng với chúng tôi phát triển đó, có cái team to như thế, có cái hệ thống lớn thì sẽ được rất nhiều cái quyền lợi khi mà chúng ta giao những giai đoạn sắp tới. So by that saying, I encourage you all to continue to building your team and be prepared when we start to roll out those things. Vâng, và tôi vẫn khuyến khích các bạn tập trung để xây dựng một cái đội nhóm lớn của bạn. Trước khi mà chúng ta đưa vào những cái dự án, những cái thông tin sắp tới đó, các bạn sẽ thấy được cái sức cộng hưởng và cái giá trị của nó. To make it clear, we as a community, we are going to be extremely successful in near future. That's a fact, and it's based on things that we have been doing and keep on doing today. Vâng, một lần nữa nhắc lại, chúng ta là cái cộng đồng với nhau, community, và sẽ rất thành công khi mà chúng ta phát triển nhau như thế này. Đó thì những cái mà anh chị sẽ thấy là những những dự án, những cái đi của chúng ta làm cho cộng đồng rất là giàu có, rất là thành công. Chúng ta cần phải cùng phát triển anh chị. And I sincerely hope that all of you are with us when we are there. So it's like I have been saying, I have many success stories in my past. Same goes with all our management members, but we all understand the fact that success is so much more enjoyable when it's shared with the friends. Wonderful. Đấy thì tôi rất là tuyệt đối tin chúng ta sẽ rất thành công, và thành công chúng tôi cũng rất muốn các bạn ở cùng đồng hành với chúng tôi. Trong quá khứ tôi đã nhiều lần rất là thành công, đạt được những cái mục tiêu, những cái mục tiêu nó lớn, thành công. Và cái core team của tôi, cái nhóm nhỏ của tôi cũng rất là thành công. Nhưng tôi muốn cái thành công này phải có đồng đội, có các bạn, có rất nhiều người tham gia đây cùng thành công với nhau. Yeah. So one more time, it has been a pleasure to be here, and maybe Eric can fill the gaps that I forgot to talk about. So, but anyway, thank you to having me here. Một lần nữa thì cảm ơn các bạn rất nhiều để có dịp mà ngồi chia sẻ, gặp gỡ các bạn như thế. Tôi cũng mời Trang Eric xem coi có bổ sung những cái gì mà tôi thiếu không ạ. Yep, thank you so much, Ari. Always behind the scene, behind everything, and work so hard. Kiitos, Ari. Kiitos. And help you still keep the hair 5 years from now. No, this is from network marketing, Simon. I started selling shampoo, but it didn't work. So. Ông làm từ network marketing cho Eric, và ông bán dầu thơm mà ông không có tóc. Yeah. No, I'm not going to be talking much more. I just want to emphasize on what I said originally. We are sending you, Simon, reply to all the questions so you can communicate it correctly, because it's important. From the community, because it's in English and you probably want to translate it. Vâng, thì tôi không đi vô sâu
bởi vì tất cả câu hỏi của các bạn mà đã gửi cho tôi á, chúng tôi đã trả lời chi tiết từng câu hỏi một, sẽ gửi cho các bạn dịch ra cái ngôn ngữ của quốc gia của mình cũng như là ở Việt Nam á, để các bạn xem. Và cũng khuyến khích các bạn tiếp tục đặt những cái câu hỏi, hãy viết ra những câu hỏi như thế để chuyển cho chúng tôi. Tất cả những câu hỏi của các bạn sẽ được trả lời hết. One small update related to the exchange for DOSX is that everyone with 10 or less PPCs can actually, they don't have any restrictions in the sell order anymore. So if they want to sell 5 or 10 or 2, it doesn't really matter. They can do that, and it's already working. So. Ok, một trong những cái cập nhật nhanh đó, anh chị mà có cái BPC mà thậm chí dưới 10 BPC luôn, anh chị có thể bán toàn bộ số lượng luôn để được cập nhật cái đó, chứ không có phải là cái tỷ lệ mà trước đây chúng ta biết là tối đa 12% gì đó, tức là dưới 10 BPC các bạn vẫn có thể bán được hết luôn. Yep. We are also in the final stage of releasing a new payment gateway for onboarding members. So when new members come on board, they can hopefully from tomorrow use credit cards to pay, or debit cards to pay their enrollment fee. But we are doing the final testing today, so we will send an email out regarding that. Và một cập nhật nữa đó là trong ngày mai, bữa nay chúng ta test lần cuối cùng để cho một trong những cái kênh tiện lợi cho những người mà họ dùng cái visa để master, cái visa debit card là credit card đó để mua những cái gói sản phẩm. Tại hiện nay là chúng ta chưa có cái kênh đó, và như là thông báo đó thì trong mai hoặc mốt test vào cái phần kiểm tra lần cuối cùng sẽ có email gửi ra cho các bạn về cái chuyện mà có thêm cái cổng nữa là visa để chúng ta thanh toán. Yep. So with that, Simon, I'm going to hand over the call to you, and you continue what you normally do. I'm not sure what that is because you speak Vietnamese, but you know we have been cooking up a lot of stuff, and you know some things, and we are super excited. We wish you all a very Merry Christmas and a Happy New Year from all of us in the management team. Remember, in this group, not only Vietnamese team, right? We have an international member too. Yeah, probably. I can't see everyone. Yep, definitely. So, ông cảm ơn rất nhiều và giao lại giải lại cho Simon để cho Simon với các team của anh em vẫn tiếp tục làm cái gì đó trong cái nội dung. Nhưng một lần nữa đó là chúng tôi rất là hưng phấn bởi những cái sách, những cái announcement, những cái thông báo sắp tới, những cái chiến lược đi sắp tới trong thời gian ngắn tới đưa vô nhân dịp Noel, Christmas around the corner sắp tới đó. Chúc tất cả anh chị một cái mùa Giáng sinh sắp tới an lành bình an ạ. Yeah. So thank you so much for for all of the top management key person from the company have a chance to interact with us. So thank you one more time. Thank you so much, and we'll be there to work together as a community. Yep. Thank you. Thank you, Simon. Yep. Thank you all. Yep. Thank you. Bye. Bye bye on. Vâng anh chị, Simon chỉ nói cập nhật mấy cái. Thứ nhất, thank you. Let's summarize a little bit before we finish today. First of all of your questions, like I asked you before, in writing. So I did collect all the information you have right now, by now, sent to the company, and they got the feedback just a few minutes, 1 hour before our Zoom. So I will pass that answer to you for everybody, and as the leader, as the member in the old team, try to take a look, translate into the local language. And if you continue to have a question, we write it down. We have on the right to ask the questions and send to the company. So continue to collect your concern, your question. So, and I will pass to the company. And then, then we go from there. Vâng, cảm ơn anh chị rất nhiều. Các ban điều hành của họ rất là tâm huyết, rất là họ có một cái tinh thần, họ có trách nhiệm cách họ làm. Có những cái chưa công bố liền được, nó trong tháng này, trong tháng tới họ lưu vô từng cái anh chị, cho mình được biết là
có những dự án rất lớn, rất khủng luôn, họ đang chuẩn bị làm, xem mình được nghe nhưng mà NDA không, chưa cho phép, chưa chia sẻ ra bên ngoài, nên cái hướng đi của tập đoàn rất tuyệt vời. Và như bữa nay chúng ta nói đó anh chị, có mấy điểm. Đầu tiên đó là gì ạ? Những cái câu hỏi, những cái gì anh chị thắc mắc, anh chị viết lên anh chị, xem mình đã nói mấy lần rồi, là anh chị phải viết lên thành một cái danh sách đi, rồi xem anh sẽ giúp, anh em sẽ giúp nhau dịch ra tiếng Anh dễ cho họ. Chúng ta có quyền đặt câu hỏi và nhận câu trả lời, đó là rất rõ ràng, họ rất minh bạch, không có gì mà họ giấu chúng ta đó. Nhưng mà anh chị phải giúp tổng kết những câu hỏi, làm một lúc luôn chị nha, nên làm như thế. Cái list mà những câu hỏi họ đã trả lời xem anh sẽ dịch cho tiếng Việt để gửi cho anh chị em tham khảo sớm. Còn những câu hỏi nhưng mà chưa có, anh chị bổ sung thêm, chị từ đây tới cuối tuần hay là vẫn ongoing, nhưng mà tập trung lên chị, từ đây tới cuối tuần có thêm câu hỏi gì nên đặt thêm câu hỏi. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai á, qua các buổi chia sẻ, các nội dung chia sẻ của những người lãnh đạo công ty đó chị, xem anh nghĩ có mấy điểm nè. Thứ nhất, sơ kết lại thôi, nó có thể anh chị có cái góc nhìn khác. Thứ nhất là gì? Về bảo mật, về đầu tiên là ông micro. Mình hay có lý do lắm, mình cái gì mình cũng nói từ từ mình làm, không sao đâu, từ từ làm. Bây giờ chưa sao đâu, thì thời gian nó qua hết rồi sẽ đến lúc mà phải như tiếc nuối. Ngày xưa tôi phải làm, ngày xưa tôi phải giữ được cái này cái nọ, ngày xưa tôi phải giữ cái VCT token giá rẻ, tức là toàn là tiếc nuối không anh chị. Mà làm mình không làm, không ra quyết định ngay bây giờ. Cái doanh nghiệp này, cộng đồng này là của chúng ta, mình kỳ vọng công ty làm, ngược lại mình phải làm cái trách nhiệm của mình. Cho mình tổng kết là những cái điểm chung của họ thôi, không riêng từng người đâu, nhưng cái thông điệp là gì? Cái mô hình này nó khác biệt hoàn toàn so với những cái khác. Cùng làm, cùng phát triển, cùng chia lợi nhuận trong cái này hết. Lợi nhuận trong cộng đồng chúng ta là những cái bên thứ ba, bên ngoài nữa, nó khác hoàn toàn anh chị. Nó cần thời gian chín mùi để mà phát triển lên, và chúng ta phải làm cái nhiệm vụ của chúng ta nữa. Giả sử như chúng ta muốn VCT, muốn đầu tư của chúng ta mà tăng trưởng kiếm tiền mà chúng ta lại không tham gia, không kết nối giống như là chúng ta là cổ đông của nhà hàng, chủ nhà hàng mà toàn đi ăn nhà hàng khác không à. Chúng ta là mua cổ phiếu của Telecom, công ty viễn thông của Thụy Điển, mà toàn đi sử dụng cái dịch vụ của đối thủ không à, thì làm sao mà giá trị nó tăng được. Đó, cái đó là cái nguyên tắc mà họ nhắc lại thôi, ai cũng hiểu. Cho mình nghĩ ai cũng hiểu, có muốn làm mà không thôi. Mà nếu mà chúng ta không làm thì đừng đổ thừa anh chị, không nên đổ thừa. Nó giống như là giờ giả sử chúng ta làm công ăn lương, những cái câu chuyện ông kể, làm công ăn lương mà các bạn không làm, không đi trái trễ, không show up ra, không mời khách, không đứng tiêu thì chắc chắn là bye bye các bạn, không ông chủ nào giữ mình đâu, không công ty nào giữ mình đâu, sa thải ngay. Rồi cái gì nữa về bảo mật, họ là những người mà bậc thầy trong bảo mật rất nhiều năm, và cái mô hình họ làm không có thằng nào nó shut down mình được hết á, nó đóng cửa mình được. Anh chị thấy nói gì nói, Google, Facebook thích để đóng cửa ai nó đóng mà, chính phủ thích để thò tay vô đóng cửa ai đóng mà. Mô hình mình khác hoàn toàn. DAO sau này là decentralized của internet nữa, mình bypass tất cả những cái đó, vừa đồng tiền của mình tạo ra xài trong nội bộ, hợp pháp khắp mọi nơi, lại tiếp tục được cái quyền lợi khi mình giới thiệu cái thành viên, người sử dụng trên những cái nền tảng khác. Nhưng mà mình phải có đồng tiền riêng của mình, nên về pháp lý, về cách xây dựng, về công nghệ, về pháp lý, họ tính rất xa để mà bảo vệ tất cả thành viên, không ai xâm phạm, không ai có quyền can thiệp vô cái tài khoản, cái doanh nghiệp, những cái gì của mình đang làm. Có nhiều doanh nghiệp ông nói đó, phát triển tới một lúc nào đó Apple, Facebook thích đóng là đóng mà, họ không đi mô hình đó. Thì đó là những cái mà muốn cho anh em hiểu là quan trọng lắm, rất quan trọng trong cái security. Tiếp tục vẫn đưa được những doanh nghiệp khác trong cái vào cái quỹ đầu tư. Thì muốn như thế đó chị, anh chị em mình phải có cùng nhau để mà phát triển cái cộng đồng. Cái quỹ của VCT phải to ra nữa, người ta mới làm được nhiều thứ anh chị. Và cuối cùng là gì ạ? Cuối cùng là cho Ari, ông rất tự tin, ông rất, sao mình đã nói chuyện, ông rất nhiều lần anh chị, ông rất muốn khi thành công tất cả đều thành công. Ông đã từng trên đỉnh vinh quang, những cái thứ ông làm, nhưng ông cảm thấy đơn độc lẻ loi đó, xung quanh có một vài người, thậm chí có mình ông đạt được mà người ta không đạt được. Ông vẫn nói với mình, tao rất muốn
tất cả các bạn ở đây này, những người tiên phong, những người làm như thế này cùng thành công với tôi, cùng thành phải together mới là vui. Thành công phải có đồng đội, phải có bạn bè. Thì ông tin tuyệt đối vào cái điều đang làm, đang và sẽ. Và dĩ nhiên nó sẽ có thời gian nó xây dựng, và kêu gọi chúng ta phải có trách nhiệm trong cái chuyện cùng phát triển với tập đoàn. Đấy, thì đó là những cái tóm tắt mà có thể cộng trừ thiếu đủ, nhưng mà anh chị sẽ nghe lại những cái điểm, cái clip này nó sẽ recording, sẽ kể lại cho anh chị. Vâng, một lần nữa, one more time on the international member leader here, they got the question, they answer the question in writing. I'm going to pass it to you. Please translate one more time, translate into your own language. And if member, your downline, your member, they still have the question, please write it down, continue. We have a right to ask a question. And this company, everything transparency. What they talk, what they promise, they deliver. Maybe misunderstood, miscommunication, or maybe you don't listen the whole thing, or you don't participate on the updating, and you jump into the conclusion, whatever you think should be. But because for me, I follow from the beginning, whatever they promise, they do legally, and that's the integrity, the mission, vision the company want to do. So again, yes, even though the old language, we still can misunderstood each other. Now we convert to that language into English to another language. Definitely it's miscommunication easily. So I think we are on the board together. And this company, this management team, they do the real thing for us. And the real things take time, not scam, not money game. So that's why when we talk about the investment, take longer time to do. We have a solid foundation in terms of legality, in terms of the technology, in terms of the committed management team from the founder. So I hope, you come back to read the question, the answer, and put more if you have to. But, understand that this company is not like what you think, like they scam or something, and I never think that. One more time, thank you so much. Simon nói với các bạn, tại các bạn nước ngoài nhiều khi ngôn ngữ anh chị nghe không hiểu, nó không được thông tin nhiều như người Việt mình. Nói tiếng Việt còn hiểu nhầm nhau nữa anh chị. Thì giữa tiếng Anh, tiếng Việt, rồi có những anh chị đây nhảy vô nhảy ra, không quan tâm, tức là thích thì nhảy vô nửa chừng, không theo suốt, không cập nhật, là mình cứ nghĩ suy diễn theo cái suy nghĩ của mình thôi. Đôi lúc nó không đúng anh chị. Công ty này tới thời điểm này họ hứa họ làm rất tốt anh chị. Có thể chậm cộng trừ cái chuyện là bình thường, nhưng họ hứa và họ làm. Và chưa bao giờ cho mình thấy cái gì ạ? Cho mình thấy là họ có cả một cái đội ngũ để mà họ làm cái việc này. So Chen Eric, are you still there? Hello. Ông Chen Eric không còn trong Zoom ạ. Okay. Anybody from the management team? Okay. The Korean, you want to have a question, but I don't think the management team here, because they already answer all the questions on another email, another message. I'm going to send it to you. Joey, are you there? Can you unmute? Can you translate into? Can you translate into Chinese? Chinese can Venice. She can translate into Korea. Like I mentioned, on the questions they already answer already. They send the answer to me, and I pass to you. And if you still can have a question, just write it down. We have another meeting soon about that. Okay, let me just explain to them. Yeah. And Rebecca, 他们现在呢已经把那些就是问题，就说你们有的问题写在一张纸上，然后Simon 是建议让我们先把那个答案看了之后，如果还有问题，我们再用这个
就是说发问的方式就写出来，然后再提问给公司，因为有一些时候就是说在中间的一些misunderstanding，就是说他们可能不太了解，所以可能会产生一些误会。Simon, do you think it's possible that we can unmute like Lisa and let her just speak to me? Oh yeah, where is she? I don't know where is she. Các bạn có thể unmute để cho cái bạn của người leader của Hàn Quốc họ communicate nhau. Tại bữa nay họ nghĩ là họ lên họ đặt câu hỏi trực tiếp với tập đoàn, nhưng mà tập đoàn đã trả lời câu hỏi của họ rồi nên họ dùng bằng email. Họ dùng bằng cái thông điệp bằng in writing đó, tức là viết trả lời bằng giấy á, thì đã gửi cho Simon và sẽ được chuyển cho họ. Nên bây giờ họ không có trong này nên họ không có trả lời trực tiếp được như mình. Where are you? Các bạn lên mời. Can you raise your hand? Can you raise your hand and we know how to unmute you? Joy, 你翻译一下。Yeah, Lisa 的，right, okay. I'm Lisa. Most of Korean don't understand English and Vietnam language, so we didn't understand all today. Okay. And we have many questions, and because of the problem of language, so I hope, can you discuss with Korean, only Korean, except other country people? Okay, Lisa, okay, first of all, on the question sent to us, they answer already. I passed it to you. Secondly, I recommend if you have more questions, write out specifically. And I'm going to arrange the meeting with you guys, with the company. Soon. Actually, we don't understand your English because our Korean is very hard to hear another country English pronunciation. So we want to let Joy translate. Okay, next time that you guys need to arrange the translator from English into Korea. I think Joy, 你说一句一句吧，我让韩国人听懂。对， Simon, I think it's best like next time I do the translation in Chinese for her, and then she can explain to her leader, because basically all the Korean, even they can speak a little bit of English, but mostly their hearing is very bad. So usually the Tuesday and Thursday meeting, they don't understand nothing, and that's why they don't join as well, because when they come in, they cannot understand nothing. So they hope like we can arrange a Zoom just for them that I can speak in Chinese, and then they understand from Lisa that can translate to the Korean for them. Okay, definitely. First of all, okay, we try to organize. 不是这个意思，现在让越南会员都退场，然后我们只有我们韩国人和公司职员谈一谈，10分钟就够了。因为他们还有另外一个 Zoom， 而且公司的职员已经都撤了。让我翻译一下，等一下。한국 분들 지금 무슨 얘기인지 굉장히 궁금하실 것 같아서 통역해 드리겠습니다. 저는 이제 다른 그 나라의 회원들은 다 퇴장을 하고 우리 한국 사람들만 남아서 본사 직원하고 얘기하게 해달라, 10분이면 된다라고 요청을 했고요. 그에 대해서 지금 그 다음 줌이 있기 때문에 이미 본사 직원들은 다 나갔다고 합니다. 그래서 우리가 아침에 보낸 질문지를 다 받아서 답을 갖고 있으니 그걸 보내주겠다고 하고, 지금은 그래서 줌으로 우리가 질문을 할 수 있는 시간이 안 된다고 합니다. 혹시 채팅방에 하고 싶은 얘기가 있으시면 한글로 적어주시면 통역을 해드리도록 하겠습니다. Okay, Joyce. Anyway, we arranged another meeting with the Korean team. However, on Tuesday and Thursday, we have a function. You guys can translate. You know, like we have a couple options. You know, when they speak English, some people translate into Vietnamese, some people translate into Korea. So they have that feature, that functions in the website. So try to help them out to do that in the next time. You know,
Again, because, but they have that feature. You guys can have an interpreter to translate Jason the English. So save a lot of time for many people. Yeah, because with this one, it's a little bit complicated because I need to translate to the Mandarin for Lisa, and Lisa need to translate to the Korean. So need translation in the same time. We'll figure out. We'll find out. As long as we really want to work, so we will find out how to do that. And so Lisa, so now we understand. 我们会再安排跟公司会有一个和 Korea 的会员在翻译，就是说到时候我会翻译成中文给你，你再翻译成韩国给他们去听。但是因为最近因为公司有推出很多项目，而且他们把刚才就说那些问的问题他们都已经写出来 ，Simon 之后会发给我们。然后呢，过后如果我们有更多的问题，也能够以透过写出来的方式，再跟公司那里 clarify。如果再不行，就说我们也会再安排韩国的会员，就说专门给韩国的会员再开个 Zoom， 就说到时候就没有其他的国家。但是现在这个时间他们现在比较忙，所以要给一点时间他们安排时间。好吧。Okay, Will. First of all, we send the answer. Secondly, if more questions you can raise to us, and I try my best to see this week if the company can set up the meeting with you guys. So let's do that way, Joey and Lisa. Yes. 지금 한국 분들에게 통역해드리겠습니다. 일단은 우리가 보낸 질문지에 대한 답은 다 나와 있으니까 그걸 보내준다고 하고요. 그리고 줌이 필요하면 한국 사람들만 모여서 통역을 통해서 시간을 다시 안배하겠다고 합니다. 지금 회사가 새롭게 출시하는 아이템이 너무 많아가지고 지금 가장 바쁠 때인데 최대한 빨리 줌 잡아서 미팅을 하시겠다고 합니다. 那么 Joy, 什么时候可以呢？那个 줌 他们尽量安排这个星期。但是因为现在公司呢也有跟那个 Visa 跟 Master 的，就说他们会尽量再安排到时候有一些客户他们不需要再用 cryptocurrency 来给，所以有很多对接的事情他们在处理着，所以就安排尽量在这个星期，但是如果没有就可能要下个星期。 지금 비자카드, 마스터카드 연동해서 이제 가상화폐로 보내지 않아도 되는 그 업무가 지금 너무 바빠서 최대한 이번 주 안에 잡아보겠는데 혹시라도 이번 주가 넘어가면 다음 주에 꼭 잡아서 줌을 하겠다고 합니다. 还有就是说他已经把那些问题已经都回答给我们了，然后我们会传给全部的人，然后如果他们还有其他的问题也可以提出，就说写给我们的时候，我们再跟公司要那个答案。 네, 질문 아직 못 올리신 분들은 추가적으로 질문 올려주실 수 있고요. 다음번 줌 될 때까지 질문을 올려주시면 그에 대한 답도 가지고 함께 미팅을 하도록 하겠습니다. So Joey and Lisa, can I propose? Usually when I do some international webinar, when I participate, I try to highlight what the outcome from the meeting and translate into the language, the Vietnamese language for our member doing that. Can you do similar like that? Because when we listen to, just highlight some key point, and maybe she can get a translation from you from Chinese to Korea. I think it's better. We are international team, so that barrier we need to overcome. Okay. So I think that's good. It's not bad. Vâng anh chị thấy nè. Sao mình nghĩ là anh em mình cái kênh này là kênh international. Đôi lúc người ta ngồi ta nghe tiếng Việt mình cả tiếng rưỡi đồng hồ ta đâu có hiểu cái gì anh chị. Có những người ta khao khát, người ta tìm hiểu, ta ngồi ta nghe. Thì tương tự cũng vậy, họ cũng khao khát, họ đặt những câu hỏi mình nghe không hết anh chị. Nên cái những lúc họ nói tiếng Hoa rồi nói tiếng Hàn, tiếng Nga anh chị, thì cái chuyện đó là rất bình thường. Mình phải respect cái doanh nghiệp là doanh nghiệp quốc tế, cái dự án là dự án quốc tế. Thì sao mình có nói với họ là sẽ thứ nhất là gì ạ? Các bạn có những câu hỏi gì đó cứ tiếp tục đặt câu hỏi, những câu trả lời mà chưa thỏa đáng hoặc là chưa đủ á, phát sinh những câu hỏi mới thì cứ viết ra để gửi cho công ty.
Còn thứ hai là trong tuần này đó, khi nào mà sắp xếp được á, thì sẽ có cái cuộc gặp với cái nhóm Hàn Quốc và ở Malaysia. Họ phải dịch từ tiếng Hoa, tiếng Anh qua tiếng Hoa, tiếng Hoa qua tiếng Hàn nữa chị. Vất vả mình nhiều lắm, vất vả nhiều, nhưng họ quyết tâm họ làm cái điều đó. Và Simon tin rằng có thắc mắc, có những câu hỏi trong đầu thì cứ phải hỏi. Mình làm doanh nghiệp mà, mình hỏi để mình hiểu hết đó, mình yên tâm, mình có cái định hướng mình làm, không câu hỏi gì mà nó sai hết chị. Có thể không hiểu, chưa hiểu, hay là mình cứ verify, mình hỏi. Cho nên tôi nghĩ là mình hỏi câu hỏi mà giống như tinh thần xây dựng câu hỏi để biết, chứ không phải là câu hỏi để chỉ trích đả trích với nhau đó. Thì cái người ta nhận, người ta dễ hợp tác, người ta dễ cho thông tin, người ta dễ hợp tác với mình. Còn cái kiểu mà mình hỏi để mà không có tinh thần xây dựng, không có phải là hiểu biết á, người ta đọc người ta hiểu liền anh chị. Thì sao mình nghĩ như thế là cái cách làm để đi xa như thế. So thank you so much you guys. Again, try to translate the answer from the list I will send to you, Joey and Lisa. Secondly, if more questions sent to the company. First one, I try to see if they have availability, the time, because I know very busy this week. If they have, we can have a different Zoom with your team to save the time, to save your time in a better way. Okay. Okay. Yeah, thank you. You can translate to her. Lisa， 那我们现在先到这样，然后他会把那些答案发给我们，然后我们看了有什么问题，我们再提出来。然后他们那里Simon也会跟公司再安排一个会议，是给我们韩国的会员。那他们安排了之后再通知我们。 지금 우리가 올린 질문에 대한 답변을 보내줄 거고요. 이미 다 작성을 해놨다고 합니다. 그래서 그걸 보고서 또 이의 제기를 할 것 같으면 다음번 회사에서 안배한 줌에서 다시 이야기하는 걸로 하고, 오늘은 여기서 마치는 걸로 하겠습니다. Okay, thank you so much for being here. And you know, if you still stay here at the end of the webinar, we still have a, you know, maybe you know, every time we have a lucky draw for the people qualified fast track and above. Fast track, that's the name, the old name, but right now we have a BBQ, similar but same to poor qualification. If you stay at the end of the webinar on Tuesday and Thursday, you know, hopefully in the future we have a more translation, and all of you can participate on the lucky draw. That's one of the things we appreciate. We make it fun for us to do the business. Beside, you know, beside effective, you know, the benefits, we want to have fun together. So that's the way we organize. Simon có mời họ trong những cái buổi như thế này nè. Nếu họ ở lại cuối cùng, hy vọng là sẽ có cái phần dịch thuật đuổi đấy anh chị, để cho họ sẽ làm được cái này. Họ nghe chứ còn họ nghe tiếng Việt tiếng Anh họ không hiểu nữa. Thì có phần dịch đuổi như thế đó thì họ tham gia xổ số. Cái tên cũ là Fast Track, tên mới là BBQ. Trở lên thì chúng ta thì tham gia được hết. Hàn Quốc cũng là một trong, Hàn Quốc, Ấn Độ hay là Malaysia cũng là cái team của chúng ta. Nếu mà tham gia thì được đối xử giống như nhau hết nha anh chị, được đối xử giống như nhau. Vâng, Simon sẽ trả lại cho ban tổ chức, trả lại cho Mila, cho Hương cái phần còn lại, và nhắc lại anh chị những cái câu hỏi gì mà cần anh chị nên chuyển lên tuyến trên. Simon sẽ tập trung trong tuần này, cuối tuần một lần nữa, thứ Bảy sẽ gửi cho tập đoàn. Ngoài những câu trả lời của họ, Simon sẽ gửi cho các anh chị. Cảm ơn chị rất nhiều. Thank you one more time, and we see you guys for the next webinar, especially Korean and Malaysia team. We have another session soon. Thank you. Bye bye.